Chào anh em, hôm nay là mình có mua được cái con máy hàng. Máy hàng này là máy hàng MIT 270E của shop Dũng Nguyễn mới vừa gửi cho mình. Xong đây là cái vỏ của nó. Giờ mở ra xem bên trong có cái gì nghe nè. Goal! Xong là cái gì đây? Đây là con máy hàng, đây là sợi dây hàng. Dây hàng này là hàng que, là cái máy hàng. Một tiếng này nè. Tích luôn. Đây là có hàng tích luôn nha, hàng mít. Đây có series nó đây là mít 270E, đây có hàng tích luôn nha. Đây có cái đây là bộ dây hàng mít và đây, đồ bao tay việc kiểm chết. Để đây do này mình thấy đồ bao tay, cái kiểm chết. Đây là cuộn dây hàng 1 ly, không phải nửa ký, này nó tặng theo máy. Đây là cái giấy bảo hành. Đây gồm có 2 cây kìm đa năng. Này không biết để làm gì, chưa khám phá. Đây một cái ke góc. Đây một cái kiến hàng. Đây phiếu bảo hành của Dũng Nguyễn. Đây một cây thước, cái kéo 5m. Một cái đầu. Ba cái đét hàng. Đây là cái đét hàng. Quét hàng 1 ly với 0,8. Rồi hết rồi, vứt nó đi. Bây giờ đó, nhận được cái đó. Ở đây là khi nó giao đến là 1.908.000 này. Rồi bây giờ là thử là vào thử. Máy hàng đồ mỏng. Mấy chục. Mấy chục triệu á? Triệu 9 mấy chục.
đang chờ dây ra lâu quá. Dây nó không ra, bấm hoài. Bấm hoài không thấy dây đâu. Cứ ngồi chờ, từ từ nó cũng sẽ ra. Dòm trước dòm sau chả thấy không dây nào cuốn ra. lâu nào á Đó, chờ đợi mỏi mòn, buồn ngủ ngủ luôn. Dây ra rồi nó đụng đồ bét, đụng đồ bét không chui ra được. Bây giờ mở cái bét ra, mở cái bét ra dây nó mới ra được. Đó, đụng vào đó. Không biết mò. Đó, dặn cái đầu bét. Đó, dặn đầu bét ra, đẩy hai dây nó ra. Đó, dặn đầu bét lại. Rồi dặn cái đầu mỏ hàng lại. Xong rồi mới được. Bây giờ đang lựa coi là lựa cái đầu cắt ly, tại vì con dây nó cắt ly, để cái đầu bánh dèm vô đâu. Cứ ngồi mò cái tiếng hồn ra. Chắc mấy phút 8 giờ bỏ xong ảnh đùa đến bây giờ anh đi tìm có thấy đâu. Biết là mấy cái mâm nghĩ cầu thang nó lắp lại đâu mà anh cứ tìm hoài. Đó, cuối cùng cũng gặp, bắt đầu mới test thử. Đầu ví dụ như nên nó cộng không biết chỗ nào là chỗ nào đang mò này nè. Đó, đang mò không biết lúc nào không có tìm được trước. Nói thì bắt giờ thì mình không biết.
rồi cuối cùng nó không ra thôi. Nói chung là nó chỉ có những lúc nó như thế thôi chứ nó không có phức tạp gì cả. Cái máy người ta làm sẵn chỉ có thế thôi. Máy này nó tới 3 chiếc nha, nó là mắt hàng que và tích, nhưng mà hàng que với tích là thấy ok rồi. Nếu mà có que có cái cuộn inox không biết sao tại vì chưa test mới test cái là que và tích. Còn tích chưa, bởi vì chưa có dây. Nếu có dây thử nó như thế nào. Chung hàng nó rất là ok, hàng rất là tuyệt vời. Sau khi test thử chung quá hàng tầm thế là quá sắp 8 game mà hàng có đầu, hàng rất là tuyệt, nó không bị lủng, rất là tuyệt. Nói chung là mua cái máy thế này được tạm rất là ổn. Dòng này là dòng 270 của hãng Inco của Đức đấy. Dòng này là 270 cho nên là dòng cao. Dòng cao nhất nó ở tầm mấy dòng trước là ra 200, 250, bây giờ ra 270, có nghĩa là nó mạnh hơn, được inox rồi tích được. Nên là test ok. Mới về hơi bỡ ngỡ chút, hay là dây nhợ rồi cái nút điểm này đi cái nọ rồi bấm dây rồi nó cộng xíu. Sau cuối cùng mình chia sẻ đến đây. Anh em có muốn tìm hiểu thì làm cái về. Cảm ơn anh em.
mấy cái vỏ có là có là có là có. Có mấy cái vỏ. Sao rồi cũng quen thôi. Cảm ơn anh em đã quan tâm theo dõi video này. Lần này chẳng có buôn bán gì cả, mới mua cái máy hàng về test coi nó như thế nào thôi. Thấy nó ok nên rồi chia sẻ với anh em nếu mà anh em có cần tìm đến cái vị trí đó để mua ở cửa hàng của những người ở trong vùng này anh em. Chứ còn không có mua bán thấy xài được nên mà chia sẻ với anh em. Xài được xài ok. Thank you.